let's go. There's a whole world that I just don't know, and I'm still not sure what the future holds. But why wait for it to unfold? So let's go, let's go. I'm feeling something strange, I can't ignore it. One way to make a change, quit waiting for it. Đã mấy năm nay ta chưa về thăm trường lần nào. Đã mấy năm nay cây phượng hồng thêm phần già nua, không biết lúc này có gì đổi thay. Thời gian có làm nếp nhăn thêm đầy. Mùa hạ đến với nắng chói chang xuyên qua bầu trời, có chút bồi hồi nhìn cảnh chia tay trong tim thấy nhớ. Hồn nhiên quá đi để khi ta bâng khuâng muốn nghe lại bài hồng xưa đã xa, luôn trong nghiêm khắc nhưng chỉ mong chúng em lớn thêm. Em mang ơn thầy cô vì điều ấy đây. Chia tay có ai ghi trên lưng áo nhau bao nhiêu lời chưa.
chồng mình rất nhiều cảm xúc vui buồn khó chịu giận dữ hờn ghét rồi chi đủ thứ luôn đó luôn, luôn phân phú cái cảm xúc của mình. Cho nên là cũng ơn, thứ nhất là cũng ơn, thứ hai nữa là chúc các bọn là thi tốt, nói chung là đạo nguyện bằng lòng. Nhớ hôm nào bỡ ngỡ ngày mới vừa vào trường chưa thấy ai quen, anh mắt lạ lẫm mình nhìn nhau không hề lúc nào lớp mình giống như là một mái nhà để ta sum vầy. Oh, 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 oh. Dòng thời gian bao năm trôi nhanh ai mà giữ. Và khắc ghi suốt đời.